Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nếu bạn đã đến Hậu Giang một lần, bạn sẽ phải choáng ngợp trước trường đại học đẹp nhất Việt Nam ở đây. Được thiết kế kiến trúc độc lạ, giống như ngôi trường phép thuộc Hogwarts mà Harry Potter theo học. Tuy nhiên, để đến được đây, bạn nên cân nhắc việc đi xe khách nhé, vì bạn sẽ nghe được những bài hát mà có thể bạn muốn xuống xe ngay lập tức. Một chiều nghe tin anh từ trần trên chuyến xe xuôi Hậu Giang. Ngoài những điều đó, thì Hậu Giang là vùng đất yên bình, con người vô cùng thân thiện và có khá nhiều điều độc lạ. Trong video này, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu ngay 15 điều độc lạ Hậu Giang khiến nước ngoài sốc này nhé. (15) Mệt mỏi vì trúng vé số. Trúng số dường như là điều mơ ước của tất cả mọi người. Tuy nhiên, có người dù mỗi ngày đều mua cả sắp vé số dày cộm, vẫn không thể trúng được giải thấp nhất. Ấy thế mà một người phụ nữ ở Hậu Giang lại có thể trúng liên tục 4 ngày với số tiền thưởng lên đến 600 triệu đồng. Theo lời kể, bà hai giàu đã thử vận may với 2 tờ vé số đầu tiên trong đời. Và thật kinh ngạc khi bà đã trúng liền vào giải an ủi trong chiều hôm đó. Kỳ lạ hơn, khi bà giàu đến đại lý đổi tiền và ủng hộ thêm 2 tờ vé số, thì những tấm vé số lại tiếp tục có giải. Và đến ngày thứ tư, khi đã trúng đến tờ thứ 17, bà đã không mua thêm tờ vé số nào. Số tiền lớn đã giúp bà giải quyết được nhiều vấn đề, từ trả nợ cho đến mua nhà. Tuy nhiên vui mừng ngày đầu, nhưng ngày sau lại mệt mỏi. Khi bà con họ hàng cứ tự dưng đông lên, hàng xóm xung quanh cũng trách móc vì bà trúng mà không chia sẻ với họ. 14. Món ăn kỳ lạ, sỏi mầm. Nếu bạn là một fan cứng của bộ truyện tranh Trạng Huynh, hẳn bạn từng nghe về món mầm đá chữ danh. Và tại Hậu Giang, người dân cũng truyền tai nhau về món sỏi mầm, được xem như đặc sản của vùng đất này. Tuy nhiên, bạn sẽ không ăn những viên sỏi đâu, mà đó chỉ là công cụ làm chiến thức ăn đặc biệt, thường được dùng để nướng thịt lợn rừng. Nên ngoài cái tên sỏi mầm, món ăn còn được gọi là lợn rừng nướng sỏi. Sau khi thịt lợn được làm sạch, họ sẽ đem tẩm ướp gia vị. Và khi ăn, họ sẽ để nó lên những hòn sỏi được nung còn đỏ hỏn. Nhiệt từ sỏi sẽ giúp thịt chín đều, nhưng vẫn giữ lại được độ tươi, ngọt thịt. Cuốn thêm vài lá rau rừng và chấm vào chén nước mắm pha. Đây sẽ là hương vị mà những dân sành anh không thể khước từ. 13. Chàng trai hơn 200 kg nổi trên mặt nước. Tại Hậu Giang, có một gia đình có 2 người con trai tên là Bình An và Bình Em, vô cùng đặc biệt, khi cân nặng của cả hai đều hơn 100 kg. Đặc biệt là người anh khổng lồ, được biết sau lần ốm 5-6 tuổi, từ cậu bé nhỏ nhắn với cân nặng chừng 30 kg. Đến nay Bình Anh vụt phát đã sở hữu thân hình như một sumo, với cân nặng đã vượt ngưỡng 210 kg. Theo chia sẻ của gia đình, cả Bình Anh và Bình Em đều có sức ăn khỏe như thánh giống. Cứ 3 đến 4 ngày là gia đình 4 người này lại ăn hết một bao gạo 25 kg. Và quần áo mặc của hai anh em cũng phải đặt may, vì cả hai đều quá khổ. Thế nhưng có một điều đặc biệt ở Bình Anh đã khiến nhiều người hiếu kỳ tìm đến hỏi thăm, đó chính là khả năng tự nổi lên mặt nước. Trong khi những đứa trẻ khác phải dùng áo phao hoặc liên tục bơi mới nổi trên mặt nước, thì Bình Anh lại vô cùng bí ẩn. Khi dù đã 200 kg, nhưng chỉ có một động tác vẫy tay nhẹ, toàn bộ cơ thể đã nổi lên bên. Và em có thể nổi trên mặt nước cả tiếng đồng hồ nếu muốn. Và với thói quen hay thả mình trên con kênh quen thuộc, nhiều lần Bình Anh làm người đi trên sông hú vía, tưởng người gặp nạn. Thậm chí có người còn nhảy hô hào xuống cứu. (12) Chuối màu tím. Miền Tây sông nước được thiên nhiên ưu ái cho rất nhiều loại trái cây độc lạ, như những quả mít siêu khủng, siêu dài cả mét, phải 2 người khiêng thế này. Ngoài ra, một hộ dân ở Hậu Giang còn sở hữu một cây chuối, cho ra những quả chuối có màu sắc tím liệm cực kỳ đặc biệt. Giống chuối này được gọi là chuối câu lửa. Mặc dù bên trong ruột vẫn màu trắng như các giống chuối khác, nhưng phần vỏ thay vì màu xanh hay màu vàng thường thấy, thì nó lại khoác lên màu vỏ tím. Đôi khi hơi ngả sang đỏ vô cùng đẹp mắt. Theo chủ cây, khi chuối chín, quả sẽ lên màu tím rất đẹp và có thể ăn như bao giống chuối khác, và vị cũng cực kỳ ngon. 11. Khổ vì quá cao. Dù ba mẹ có chiều cao khá bình thường,
nhưng người con trai út tên Thiện của gia đình này lại có chiều cao vượt trội, hơn hẳn so với những thành viên trong gia đình với số đo hơn 2 mét dù chỉ mới 19 tuổi. Dù là trái ở trên cao, phải dùng gậy hái, nhưng Thiện chỉ có một cái nhón chân đã có thể hái được một cách dễ dàng. Tuy nhiên, chiều cao này khiến chàng trai gặp nhiều khó khăn trong việc di chuyển trong nhà. Vì cứ không để ý thì rất dễ đập đầu vào các thành cửa của nhà. Thiện cũng chia sẻ, mình chẳng có bạn, thời gian hầu hết đều đi làm phụ giúp ba mẹ. Lúc ở không thì chỉ ở trong nhà chơi điện thoại. Khi được hỏi về chiều cao hiện tại, Thiện cho rằng anh cảm thấy không có vấn đề, nhưng trong tương lai anh không muốn bản thân cao hơn nữa. Chỉ như thế này là được. Mười, cô gái đi bằng ngón chân. Nàng út ống tre là biệt danh của cô gái tên Bùi Thị Yến Nhi, sinh ra và lớn lên ở huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang. Biệt danh đặc biệt này của Nhi xuất phát từ ngoại hình nhỏ nhắn, chỉ cao chừng 1 mét dù đã trưởng thành. Bên cạnh đó, tạo hóa còn cho Nhi đôi bàn chân không thể phản ra, khiến cô chỉ có thể di chuyển bằng 10 đầu ngón chân. Thế nhưng tất cả không làm khó được Yến Nhi. Cô xem đó như một động lực để bản thân cố gắng mỗi ngày. Sau khi học xong phổ thông, Nhi nhận đang gia công lục bình như những chị em khác ở địa phương. Vốn có niềm đam mê hoa sáp và yêu thích kinh doanh, nên bên cạnh công việc thường ngày, cô gái nhỏ còn tập tành làm những sản phẩm từ hoa sáp. Không ngờ nhiều người chú ý và hỏi mua ngày càng nhiều. Từ những ngày đầu, chỉ có vài đơn hàng, đến nay khách hàng của nàng út ống tre đã đến từ nhiều vùng miền trong cả nước. Thậm chí trong cuộc thi Phụ nữ khởi nghiệp tỉnh Hậu Giang, Nhi còn bất ngờ lọt vào vòng chung kết. Chiến, gia đình thích đốt đồ vật. Trước đây, một gia đình ở Hậu Giang từng gây xôn xao khi đồ đạc trong nhà cứ thích là tự dưng bốc cháy, không rõ nguyên nhân. Điều này đã tạo nên sự hiếu kỳ của rất nhiều người, và những nhà hảo tâm đã tìm đến để giúp đỡ gia đình những món đồ thiết yếu. Thế nhưng khi công an đến điều tra và làm rõ nguyên nhân thật hư về câu chuyện này, họ đã phát hiện một bí mật động chơi. Đó chính là nguồn cơn gây cháy lại chính là những người trong gia đình này. Sau lần cháy đầu tiên, cả gia đình đột nhiên trở nên thích đốt đồ đạc trong nhà. Sau đó truy hô, báo công an về đồ tự nhiên cháy. Thậm chí là quay clip rồi up lên mạng để thu hút sự chú ý của mọi người. Không biết họ đã nhận được bao nhiêu sự trợ giúp, nhưng với hình phạt 7 triệu đồng thì có lẽ sẽ không ai sẵn sàng hỗ trợ cho họ. Tám, xem những kỳ quan thế giới. Nếu kinh phí hạn hẹp, nhưng niềm đam mê du lịch vẫn bất tận, thì bạn hãy du lịch đến Hậu Giang, nơi bạn có thể chụp hình sống ảo được với rất nhiều kỳ quan của thế giới. Khuôn viên được tọa lạc tại thành phố Vị Thanh, các công trình được thực hiện trong vòng 4 tháng trước khi trình làng. Ngoài các kỳ quan thế giới, nơi đây còn có các phiên bản thu nhỏ của nhiều địa danh, công trình, thậm chí là các vị thần nổi tiếng như Zeus, thần mặt trời. Công viên được mở cửa miễn phí cho tất cả du khách đến tham quan và chụp hình. Nếu đi buổi tối, bạn có thể chiêm ngưỡng được chương trình nhạc nước với âm thanh, ánh sáng vô cùng sinh động. Bảy, nuôi ong trong thân cây dừa. Để nuôi ong, người ta đã chế ra rất nhiều phương pháp để ong làm tổ, như khuôn gỗ, thùng xốp. Nhưng người dân Hậu Giang lại tìm tòi và phát minh ra một cách nuôi ong độc đáo hơn, chính là để chúng làm tổ trong thân của những cây dừa. Họ cho ong sống trong những gốc cây đã chế và mục rỗng. Khi đến mùa thu hoạch, chỉ cần nhả khói cho ong bay ra hết, người dân sẽ nhanh chóng lấy ra được những tản mật vô cùng chất lượng. 6. Trường đại học có kiến trúc đẹp nhất Việt Nam. Trường Đại học Võ Trường Toản của Hậu Giang đang nằm top đầu các trường đại học có kiến trúc đặc biệt đẹp nhất Việt Nam. Trường có lối thiết kế được lấy cảm hứng từ Học viện Phép thuật Hogwarts nổi tiếng. Và trong từ xa, trường cũng có nhiều thiết kế mang vóc dáng của một cung điện nguy nga, góc nào cũng đẹp, độ sống ảo thì khỏi phải bàn. Bước vào cổng trường, bạn sẽ nghĩ bản thân đang du lịch ở một địa điểm nổi tiếng nào đó ở châu Âu, chứ chẳng thể nghĩ được mình đang đến trường. Với diện tích lên đến 20 hectare, trường thậm chí còn có khu vui chơi, công viên giải trí ngay bên trong khuôn viên trường. Công viên giải trí Kitty and Minnie sở hữu vô vàn trò chơi thú vị, từ nhẹ nhàng đến cảm giác mạnh, như đu quay, tàu lượn cũng có, thậm chí là cả công viên nước. Thế này thì chắc có mỗi đại học Hogwarts Việt Nam làm được thôi.
5. Rắn vàng. Rắn ri voi là một trong những loài rắn được người dân miền Tây nuôi, mang lại thu nhập rất cao. Những con rắn này thường mang màu đen hoặc nâu, bụng có vành. Nhưng cặp rắn của một hộ dân ở Hậu Giang lại có màu vàng rất lạ mắt. Đây là những màu rắn khá hiếm, giá trị có thể được đẩy lên con số rất cao. Một hộ dân khác thì có được cặp rắn ri cá cũng mang màu vàng óng. Nhưng theo chủ nhân của chúng, anh sẽ để lại nuôi, hy vọng sẽ gây được lứa rắn có màu giống bố mẹ. 4. Đặt tên con kỳ lạ. Ở Việt Nam có khá nhiều người có tên kỳ lạ, nhưng mỗi cái tên đều có một thông điệp ẩn ý phía sau. Như cô bé tên Nguyễn Ngọc Hận có cái tên khiến nhiều người cảm thấy xót xa, vì giận người chồng, giận cả cuộc hôn nhân chẳng hề viên mãn của mình. Mẹ của em đã trút hết nỗi uất ức của mình vào tên của con. Ba. Đường tre đẹp nhất Việt Nam. Hậu Giang đang sở hữu một con đường đẹp như tranh vẽ, độc nhất vô nhị ở Việt Nam. Con đường dài 500m, được dựng nên bởi 2 hàng tre xanh mướt dọc đường. Với sự chăm sóc của chủ vườn ở đây, đường tre ngày càng phát triển tươi tốt, tạo nên bóng mát, khiến ai cũng muốn dừng chân dưới cái nắng oi bức. Con đường độc đáo này đã thu hút rất nhiều người đến tham quan, đặc biệt là các mùa Tết, khi nó được tô điểm thêm những họa tiết xanh đỏ tím vàng của lễ hội. 2. Ngôi làng Hàn Quốc. Ngôi làng Hàn Quốc nhưng lại ở Việt Nam thế mới lạ. Tuy nhiên, không phải như các con đường Hàn Quốc tại Việt Nam, nơi các bạn trẻ thỏa sức chụp hình sống ảo. Thì ngôi làng này là sự hợp tác giữa tỉnh Hậu Giang với Quỹ toàn cầu hóa nông thôn mới Hàn Quốc. Dự án đã mang lên một màu áo mới cho ngôi làng. Người dân chuyển hóa cách thức sản xuất trồng trọt, tạo nên nguồn lợi nhuận khổng lồ mỗi năm, cũng như nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân nơi đây. 1. Miệt Ngàn. Ở Hậu Giang có rất nhiều địa danh được đặt tên với đơn vị hàng ngàn, như cầu 1.000, 2.000, thậm chí có cả 1.500. Tên nhiều đến nỗi người ta còn gọi Hậu Giang là tỉnh miệt ngàn, có nghĩa là rất nhiều ngàn. Đi tham quan, bạn có thể bắt gặp rõ nhất là các khu chợ có tên chợ 1.000, chợ 7.000, chợ 14.000. Tuy nhiên giá trị hàng thì không như tên chợ đâu nhé. Bạn nghĩ sao về những điều độc lạ ở Hậu Giang? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận. Đừng quên theo dõi kênh để biết thêm nhiều điều thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!